Tuy nhiên, bối cảnh nước Nga hiện nay đã khác. Một nước Nga đang gặp phải vô số những khó khăn nội tại, như căng thẳng xã hội gia tăng hay vấn đề kinh tế. Đặc biệt là sự ủng hộ dành cho Putin hiện nay đã khác so với 12 năm về trước. Chính vì vậy mà nhiệm kỳ 6 năm tiếp theo của ông Putin sẽ biểu hiện vô số những cái khó khăn và thách thức mà ông cần phải vượt qua. Nói nhiều nhá. Đấy. Sư nhà nó sư nhà nó học được rất là thuộc mực.